À đúng, làm thế nào mà bạn đến được đây? Không quan trọng nữa, bây giờ chúng ta cần phải tìm cách rời khỏi đây. Chúng ta cần phải nhanh lên vì bọn chúng sắp đến. Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với phân tích game. Tuần vừa rồi mình đã nhận được nhiều yêu cầu phân tích cốt truyện của một tựa game indie. Nó có tên là Endo Parasitic. Đây là một trò chơi được tạo bởi YouTuber Mizizi cùng team của anh ta. Theo mô tả của trò chơi thì ta sẽ điều khiển một nhân viên thuộc một cơ sở nghiên cứu bí mật ngoài vũ trụ. Người này bị mất 3 phần cơ thể, đồng thời bị nhiễm một loại ký sinh trùng chết người. Nhiệm vụ của ta là phải tìm cách sống sót khỏi sự truy lùng của những quái vật đột biến và tìm hiểu chuyện gì đã xảy ra tại đây, đồng thời phải chống lại sự phát triển liên tục của tế bào ký sinh trong cơ thể. Trước khi đến với phần phân tích, mình sẽ tóm tắt lại câu chuyện để bạn sẽ hiểu rõ hơn về các diễn biến đã xảy ra. Trò chơi mở đầu bằng những tấm ảnh xuất hiện liên tục, chiếu ngày càng gần và một trạm nghiên cứu nằm trên một ngôi sao bí ẩn. Một cảnh tượng kinh hoàng xảy ra khi một người đàn ông bị tấn công bởi 3 sinh vật quái dị. Chúng kéo mất 2 chân và một tay của anh ta. Người đàn ông bằng một cách nào đó vẫn sống và sử dụng một loại công cụ để cầm máu. Lúc này người đàn ông phải tìm cách thoát khỏi cơ sở nghiên cứu với vô số quái vật đang lang thang khắp nơi, đồng thời phải luôn tiêm vaccine để ngăn chặn sự phát triển liên tục của tế bào ký sinh trong cơ thể anh ta. Trong quá trình sinh tồn, người đàn ông tìm được các thông tin rằng một loại ký sinh trùng đã được giải phóng khắp cơ sở nghiên cứu. Anh ta sử dụng vài món vũ khí tìm thấy trong những hành lang, nhờ đó đã có thể giết được những con quái vật. Không chỉ vậy, người đàn ông còn gặp một nhân viên khác của trạm nghiên cứu tên là Ravi. Và từ đây ta biết tên của người đàn ông mà ta đang điều khiển là Sin. Sin hỏi Ravi về những gì anh ta biết. Ravi yêu cầu Sin mở cửa để anh ta có thể thoát ra, nhưng Sin nghi ngờ Ravi chính là người đã khiến trạm nghiên cứu tràn ngập quái vật. Vì thế, Sin đã không mở cửa cứu Ravi, dẫn đến việc một con quái vật đã tấn công anh ta ngay sau đó. Tìm đường rời khỏi khu nghiên cứu, Sin gặp lại một nhân viên khác là Lucy. Sin nhận ra Lucy mới chính là người đã gây ra mọi thứ. Lucy nói với Sin rằng những ký sinh trùng muốn cô ta trở thành thủ lĩnh của chúng. Lucy rời đi, để lại Sin bị bao vây bởi những con quái vật. Sau khi tiêu diệt chúng, Sin cố gắng đuổi theo Lucy, người mà lúc này đang đứng ngoài trạm nghiên cứu. Lucy nói rằng cô ta sẽ không giết Sin, nhưng sẽ để con ký sinh trùng bên trong cơ thể của anh làm điều đó. Nói xong, Lucy biến mất, bỏ lại Sin một mình nhìn về phía con tàu vũ trụ đang dần rời đi. Dòng chữ To Be Continued xuất hiện, và đó cũng là kết thúc cho các diễn biến trong Endo Parasitic. Một câu chuyện khá thú vị về hành trình sinh tồn của nhân vật chính Sin và sự nổi loạn của những ký sinh trùng. Bây giờ ta sẽ cùng phân tích các thông tin để tìm hiểu cốt truyện của trò chơi. Như đã biết, Endo Parasitic đặt bối cảnh tại một cơ sở nghiên cứu nằm trên một ngôi sao có số hiệu là 0233010299. Cơ sở nghiên cứu này bị tấn công bởi sự lây lan của những ký sinh trùng, khiến một số nhân viên thiệt mạng và một số khác thì trở thành những quái vật dị dạng. Và ở cuối trò chơi, ta cũng biết người đã phóng thích những ký sinh trùng chính là một nhân viên làm việc tại cơ sở nghiên cứu tên là Lucy. Theo các thông tin mà ta thu thập được từ các dữ liệu còn sót lại, ta biết rằng thời điểm sự kiện trong trò chơi xảy ra là vào năm 2201. Trong một lần khai quật ở khu vực gần cơ sở nghiên cứu, các nhà khoa học đã tìm thấy một khối hóa thạch có niên đại khoảng 4,2 triệu tỷ năm về trước. Một nhóm nghiên cứu 3 thành viên gồm trưởng nhóm Sin, phụ tá Ravi và trợ lý Lucy. Họ đã thực hiện thí nghiệm cho 2,5 triệu con ruồi giấm tiếp xúc với khối hóa thạch. Sin nhận ra khối hóa thạch sở hữu một loại ký sinh trùng có tên là Asecula celerum. Loài ký sinh này có khả năng trao sức mạnh thần thánh cho vật chủ được chọn bởi chúng. Nhưng trường hợp này chỉ có 1 phần 2,5 tỷ cơ hội xảy ra. Với tham vọng tìm kiếm sức mạnh từ ký sinh trùng, Sin đã tiếp tục thí nghiệm lên hơn 300 con chuột, mặc kệ sự can ngăn của Ravi và Lucy. Đáng sợ hơn là Sin còn muốn thí nghiệm loài ký sinh này lên cơ thể của tất cả nhân viên trong trạm nghiên cứu. Lo sợ về tham vọng của Sin, phụ tá nghiên cứu Ravi đã tạo ra loại vaccine phòng trường hợp chúng lây lan vào cơ thể người. Nhưng loại vaccine của Ravi không loại bỏ ký sinh khỏi cơ thể, mà chỉ ngăn không cho ký sinh trùng xâm nhập vào não. Trong lúc đó, Lucy thì bắt đầu nhìn thấy những ảo giác về ký sinh trùng. Chúng liên lạc với cô và khẳng định cô chính là vật chủ được chọn. Lucy đã truy cập vào nghiên cứu của Sin và biết được rằng vật chủ được chọn bởi các ký sinh trùng sẽ sở hữu sức mạnh vượt trội, và thế là cô ta đã giải phóng ký sinh trùng khắp cơ sở nghiên cứu thông qua hệ thống oxy, đồng thời trở thành vị thần của các ký sinh trùng. Và từ đó các diễn biến trong trò chơi xảy ra. Có một thắc mắc rằng tại sao Lucy lại muốn trở thành thần của những ký sinh trùng. Thì trong các đoạn hội thoại của Lucy với các thành viên khác, Lucy luôn là người bị coi thường. Sin và Ravi không hề quan tâm tới ý kiến của cô, vì họ nghĩ rằng cô không đủ kiến thức để hiểu điều mà họ làm. Chính vì điều đó đã tạo động lực cho Lucy.
Cô muốn trở thành một người tốt hơn, và rõ ràng là không gì tốt hơn nếu trở thành một vị thần có sức mạnh siêu nhiên. Một chi tiết nữa trong trò chơi là cơ sở nghiên cứu mà ta thấy là một cơ sở bí mật, nơi mà các nhân viên được yêu cầu giữ kín sự tồn tại của nó, và nếu tiết lộ thì sẽ bị giết. Từ đây ta cũng hiểu tại sao Shin lại muốn tìm ra nguồn gốc của sức mạnh siêu nhiên của những ký sinh trùng, vì rất có thể anh ta đang tìm kiếm một loại vũ khí sinh học cho một tổ chức bí mật nào đó. Bây giờ là câu hỏi về nguồn gốc của những ký sinh trùng, chúng từ đâu mà ra? Theo như thông tin ở trên thì ký sinh trùng tồn tại trong một hóa thạch có niên đại 4,2 triệu tỷ năm, và ta cũng biết rằng vũ trụ trong trò chơi có tuổi thọ là 14 tỷ năm. Điều này khẳng định rằng hóa thạch ký sinh trùng này đã tồn tại vô cùng lâu trước khi vũ trụ được sinh ra. Và theo giả thuyết của mình, có thể hóa thạch ký sinh trùng mang nguồn gốc từ một vũ trụ khác có tuổi thọ lớn hơn. Trong trò chơi, ta cũng thấy Shin và Lucy có đề cập đến hai cái tên là Sinnoh và Parente. Sinnoh là thần của thông thái và trí tuệ, còn Parente là thần của ánh sáng và tình yêu. Ta nhận ra có thể vũ trụ trong trò chơi cũng khác hoàn toàn so với thế giới thật, vì họ có những tín ngưỡng khác nhau, và nói cho mình giả thuyết rằng khối hóa thạch ký sinh trùng có thể chính là một phần của thần Parente. Vì khi Lucy giao tiếp với các ký sinh trùng, cô nhìn thấy thần Parente hiện ra. Rất có thể thần đã lựa chọn Lucy trở thành hậu duệ của mình, để với sức mạnh đó Lucy sẽ có thể cai quản vũ trụ này. Nhưng như ta thấy rằng trò chơi vẫn chưa kết thúc, nên có lẽ trong phần tiếp theo, Shin có thể sẽ phải thu thập sức mạnh từ vị thần thông thái Sinnoh để chống lại Lucy. Trong đoạn hội thoại giữa Shin và Lucy, ta sẽ cảm nhận được sự phẫn nộ của cô ta. Lucy, you should be dead. I'm more alive than I've ever been. You're the one who let the parasites out. I can't believe it. I didn't want to believe it. For as smart as you think you are, you've been putting this together a little slow for my taste. I let the parasites out because they asked me to. They wanted to make me their god, not you. All I had to do was let them flourish. How could they pick you out of everyone? You're half-witted, vapid, ignorant. You're the ignorant one, Sint. You think being dedicated to your work, worshipping knowledge, and valuing science over others' lives and happiness makes you above everyone else? You're not above me. You're not above Pravi. You're not even above the lab rats. You're immoral, unethical. You have no compass, no virtues. Without feeling, you're nothing. That's why they picked me. This universe has too many men like you. Qua tình tiết này, ta nhận ra chính sự ngạo mạn của Shin là nguồn gốc của mọi thứ. Shin đã mù quáng tìm kiếm sức mạnh từ ký sinh trùng, mà xem thường tính mạng của tất cả những nhân viên trong cơ sở nghiên cứu. Và điều đó dẫn đến hành động của Lucy. Cô ta muốn Shin nhận ra, cho dù anh có thông thạo kiến thức hơn cô, nhưng anh ta vẫn không là gì trong vũ trụ rộng lớn này. Và đó là các phân tích và giả thuyết của phân tích game cho cốt truyện của tựa game Endo Parasitic. Nếu có gì có hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ những gì mình nói trong video chỉ giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nha.